Đang ở Winner, sau này sẽ shopping cho chị dọn nhà lần thứ 2, thứ 3 vậy đó. Kêu không? Dây gốc là 15 đô, giờ bán có 6 đô thôi, vậy hơn không? Trái với mèo. Chiêu không? Nó màu xanh nhưng mà không. Chiêu không? Màu mint. Ở đây có nhiều nồi màu pastel rất là dễ thương. Thật ra bên mạc giá cũng rẻ hơn một chút nhưng mà không có, bên ngoài không đẹp như này. Which one's better? Or this one? Yep. 8 đô còn 5 đô. Đồ xin. Màu rất đẹp. Màu mint. And they have a whole set here. KitchenAid. Hãng của cái máy đánh bột xịn xịn ấy. 8 đô còn 6 đô. Very good, very thin. Màu đẹp. Take this one. Thảm yoga xịn. Từ 30 con 20. Nghe lại bình thường nè. It's different. Ok. Trên Amazon bán cũng 20 mấy 30 á. Giá gốc 30. Đóng đồ chưa anh Phát? Hello. Hôm nay là ngày thứ 3. Tha đồ qua đây. Quá mệt cho nên Coco. Rồi, đây là bịch đồ Tha từ nhà đang ở sang. Mua IKEA ngày hôm qua. IKEA ngày hôm qua để chân bàn thì chuẩn bị tự ráp bàn. Còn bịch này Winner. Bịch kia Walmart lần 1. Tip số 1 khi dọn nhà là giống những đứa như mình, đó là nhà này nó empty, nó không có gì chơi, không có bàn không có mấy cái đồ nhỏ nhỏ như chén đĩa, cho nên mình phải đi IKEA mua. Mà hai đứa chưa có xe hơi, cho nên tip số 1 bạn hãy mang cái vali nhỏ đi. Tại vì chén đĩa mặc dù nó không công tay nhưng mà nó siêu nặng luôn, cho nên cần phải có cái này mới đẩy nổi. Đây là đống hôm qua chén đĩa. Sao quẻ được, mình đã chùm phát đồ này, nó nặng quá mấy mẹ ơi. Không phải bắt. Chén này á, IKEA bán cũng có mấy cái gì là rẻ lắm, cái brand cái dòng rồi đó màu trắng của nó có 99 cent cái, nhưng mà nó mỏng lét à, đúng là tiền nào của nấy. Mình có mua mấy cái màu rất là đẹp. Chén này thì nhiêu nhỉ, 2 đô mấy, còn 3 đô đó, mua nhiều đó thôi. Nói chung có hai đứa, mai mốt còn dọn nhà nữa cho nên sách rất là mệt, tạm thời là mua đủ xài thôi. Rolling. Đây là đống Winners. Tip số 2 là nếu mà bạn cần mua nồi niêu xoong chảo thì nên vô Winners. Này là chuyên bán đồ hiệu nhưng mà giảm giá, cho nên chất lượng rất là tốt. Có điều là những bạn mà cần nguyên set thì nó không có nguyên set đầy đủ thôi, tức là có thể là mỗi cái nó một màu khác nhau. Nếu mà bạn hên thì bạn sẽ lụm được, mặc dù nó không để thành nguyên set nhưng mà nó nằm ở những chỗ khác nhau và bạn có thể moi ra được, ví dụ như mình đây. Quên không? Miếng set màu hồng baby trong cái hãng này rất là cool. This one. Đây bằng gỗ hồng, giá nè 32 đô, bây giờ chỉ còn 25 đô thôi, brand new nhé. Đó, this one mint same brand. Cái này khác brand nhưng mà tay nó rất là cool.
Đây là tro hút. Nãy mình có nói đó, mấy cái kitchen utensil cũng là đồ brand name luôn, khá là rẻ. Hồi nãy mình vô Walmart mình nhìn đó, giá nó mắc hơn. Đo hút Minh Họa. Mặt mình tiêu Dạ, ngoài. Có mua 2 căn nữa. Nói chung là 2 căn chất liệu khá xịn. Nước sạch. Cái này mâm 16 đô, còn 10 đô. Here's the brand. Ok, that's it. Khay siêu rẻ của IKEA. Đừng muốn đũa. 1 đô. Cái này là chân bàn. Mình sau khi nghiên cứu mình quyết định mua cái bàn rẻ nhất của IKEA, để mốt dọn đi nếu mà thật quá cồng kềnh thì mình sẽ dục nó lại. Mỗi cái chân là 5 đô, 4 cái 20 đô. Cái mặt bàn nữa kìa, 9 đô 99. Như bệnh. Nắp rồi kìa. Where's the nắp? Anyway, để lôi hết ra đã. Con dao này nhiêu nè. Bên IKEA có bán set dao, có một cái set gì đó 3 cái giá 9 đô mấy, 7 đô mấy gì đó không biết. Còn cái này alone là khoảng 10 mấy đô, 20 đô. Nhưng mà mấy cái dao kia lúc mà cầm lên mẫu thử, cái cán nó bằng nhựa mỏng lấy, không phải đã vậy nó dài heo. Cái shape, cái hình dáng của lưỡi dao mình không xài được. Bởi vậy mấy cái set á. Tip số 3 mua đồ IKEA đừng nên mua set. Bạn nếu mà muốn mua set thì bạn phải nghiên cứu kỹ là trong set đó cái item đó là cái hình dáng với là cái chức năng đó là cái gì. Hôm qua mình coi cái đống chén dĩa nè, nó có một cái set 30 đô, có chén 2-3 loại dĩa lận, nhưng mà toàn là dĩa phẳng không à, giống dĩa này nè. Mình đâu có xài dĩa phẳng đâu, mình toàn ăn như những món có nước như thịt kho hay gì đó, cho nên mình thích mấy dĩa sau lòn. Bởi vậy không biết mua set gì nữa, mặc dù nó rẻ hơn thật. Cho nên tiếp số 3 là hãy nghiên cứu kỹ set trước khi mua, đừng vì giá mà mua. Rồi đũa, thớt. Cái thớt này chỉ có 3 đô thôi, hình như ai cũng xài thớt này. Cái này chú bé chồng của mình, đây là nhiệm vụ của anh. Thịt kẹp. Bên đây thường ăn mấy cái cereal hay là gì á, ta dụng này ta kẹp để ăn tiếng. Cái này chính là cái set hộp nổi tiếng của IKEA. Hình như mình nhớ không lầm nó có mấy đô à. Chỉ có mấy đô thôi nhưng biết bao nhiêu phát không? 17 cái hộp chồng vào nhau. Nhớ bên Úc mình cũng mua giống vậy. Microwave được không? Đây. Set dao muỗng nĩa dành cho 4 người, 6 đô, 5 đô 99 tôi biết. Đây, nắp nè. Thôi nóc để rửa rau. Rổ Walmart chỉ có vài loại rổ, đang sale còn có 2 đồng 97 thôi cho nên mua. Microwave với lại bỏ vào máy rửa chén được. Con này là cái hộp nhỏ. That's it. Hết rồi. Quá mệt. Quên nữa, trong đống IKEA mình ưng nhất là cái gương này. Sao thấy mình nữa? Thấy ai chậm không? 30 đô. Pretty good.
One eternity later.